Chào các bạn. Nếu các bạn đang có cái quán cà phê thì đây là cái cách có thể giúp cho bạn kiếm mỗi ngày thêm từ 1 tới 5 triệu đồng tùy theo cái khả năng của bạn về marketing. Sản xuất cái cà phê trồn và bán ở ngay tại cái quán của bạn. Nếu bạn đã có tệp khách hàng sẵn rồi thì việc mỗi ngày có thể bán vài ký cà phê trồn nó là cái điều rất là đơn giản với bạn. Tôi tin là như vậy. Bởi vì bạn chỉ cần đặt cỡ vài cái hũ cà phê ngay tại quán của bạn thôi thì mỗi ngày bạn có thể bán được vài ký rồi. Và mỗi ký cà phê trồn này ở trên thị trường hiện tại được bán dao động từ 1,5 triệu cho tới 3 triệu. Cà phê trồn nhân đây. Cà phê trồn nhân thì được sản xuất từ cái quả cà phê chín này. Và mình có cách để giúp bạn có thể sản xuất được cái cà phê trồn nhân này với cái số lượng là không hạn chế, để bạn có thể là chủ động được cái nguồn nguyên liệu để bạn bán ngay tại các cái quán cà phê của bạn. Và nếu bạn có kênh online hoặc bạn biết làm TikTok Shop, biết làm Facebook, quảng cáo Facebook, hoặc là bạn có kênh online nào đó để bạn bán thì đó là điều tuyệt vời. Mỗi cái cà phê trồn bạn có thể kiếm lời từ 1 triệu cho đến 2,5 triệu tùy cái khả năng của bạn, và mình tin là cái đó bạn có thể thực hiện được. Đây là cà phê trồn và mình có cái công thức để sản xuất cà phê trồn này cho các bạn. Rất đơn giản thôi, và bạn có thể sản xuất được cái số lượng là không hạn chế ngay tại cái nơi bạn kinh doanh. Hoặc có thể bạn có lên Đắk Lắk đây, bạn có thể đầu tư cái khu nuôi cũng được. Mình có công thức để có thể giúp bạn sản xuất cà phê này, cà phê trồn nhân này, nơi bạn kinh doanh buôn bán với cái số lượng là không hạn chế, và có thể giúp bạn kiếm lời từ vài triệu một ngày, có thể hơn. Nếu mà bạn làm marketing tốt thì có thể hơn, có thể kiếm được 5-7 triệu, 10 triệu hoặc 20 triệu một ngày từ cái việc sản xuất cà phê trồn này. Với cái công thức của mình thì bạn có thể sản xuất cà phê trồn quanh năm, không phụ thuộc vào cái nguồn nguyên liệu là quả cà phê chín này nữa, bởi vì mình có cách để có thể giúp bạn làm được cái việc đó. Bạn cũng không phụ thuộc quá nhiều vào cái số lượng trại nuôi, số lượng con trồn, bởi vì mình cũng có thể giúp cho bạn đạt được cái việc đó. Cà phê trồn nó rất là lợi nhuận, và rất là nhiều đại gia ở trong cái lĩnh vực cà phê thì người ta không muốn bạn biết cái công thức để tạo ra cái cà phê trồn này đâu. Nhưng mà mình thì hôm nay mình quyết định là có thể chia sẻ với bạn để giúp cho các bạn, đặc biệt là các bạn có cái quán cà phê đã có tệp khách hàng sẵn rồi, có thể là kiếm lời ngay từ giờ tới Tết. Có thể là các bạn kiếm được vài trăm triệu rồi. Nếu mỗi ngày bạn có thể bán được khoảng từ 1 tới 5 kg thì giờ đến Tết bạn có thể kiếm được vài trăm triệu tiền lời rồi. Giờ đến Tết đây là cái mùa mà bạn có thể làm quà tặng rất là tốt. Hoặc là bạn có thể bán cà phê trồn và bạn cho khách cùng bạn là bóc rồi rang và uống ngay tại chỗ, ngay tại quán của bạn. Mình có công thức, có cách có thể giúp được bạn làm được cái việc đó. Đây chỉ có 2 kg cà phê trồn thôi, mẫu thôi cho các bạn, mà nó rất là nhiều. Thực ra nó cũng rẻ thôi, nếu gọi là đắt so với cà phê trồn ở trên thế giới thì không phải, bởi vì Việt Nam mình cà phê hiện thời thì nó cũng không có cao lắm về cái giá cà phê nguyên liệu. Đây là cà phê chín. Mấy hôm nay trời Đắk Lắk nó hơi âm u nên giờ phải nhặt ra, bởi vì nó cũng nhặt ra rồi rửa, nó bị chín quá rồi. Mấy hôm nay mình bận, mình không có thời gian mình nhặt. Bây giờ mình rảnh thì mình ngồi mình làm cái clip cho các bạn xem. Bạn nào mà muốn có cái công thức sản xuất cà phê trồn với cái số lượng không hạn chế thì có thể liên hệ với mình, chúng ta cùng hợp tác. Mình có thể giúp được các bạn sản xuất ra mỗi ngày từ 5 tới 10 kg cà phê trồn này, cũng có thể hơn. Nếu bạn có cái quy mô hơn thì có thể hơn. Và với 5 hoặc 10 kg cà phê trồn một ngày thì bạn có thể kiếm được từ ít nhất là 5 triệu cho tới trên 10 triệu một ngày.
nếu bạn có thể làm tốt cái khâu thương mại với cái tệp khách hàng có sẵn của bạn. Mình tên là Hoàng, mình là kỹ sư hóa thực phẩm, tốt nghiệp Đại học Bách khoa Hà Nội và cũng có trên 10 năm kinh nghiệm là sản xuất cà phê trồn rồi. Và hôm nay là một ngày lạnh ở Đắk Lắk, mình không đi làm nữa, ở nhà quyết định là tiết lộ cho các bạn. Nếu bạn nào có cơ duyên với mình thì đừng ngại là điền form và có thể là liên hệ trực tiếp qua Zalo của mình 0921034747 để mình có cái cách giúp cho bạn kiếm thêm mỗi ngày từ 1 cho tới 10 triệu hoặc hơn, là tùy khả năng của bạn, từ cái cà phê trồn này. Đây là bí mật mà nhiều đại gia cà phê trồn không có muốn bạn biết đâu. Nếu bạn biết thì thị trường cà phê trồn nó sẽ bị loãng. Người ta không muốn bạn biết, không muốn bạn có thể sản xuất được cà phê trồn này với số lượng lớn được. Và mình thì có khả năng giúp bạn làm được điều đó. Đặc biệt là các bạn đang có quán cà phê, nghe, đã có tệp khách hàng sẵn. Còn với những bạn mà chưa có cái quán cà phê thì các bạn chưa rành buôn bán cà phê, rất là khó khi tham gia cái ngành cà phê này, đặc biệt là tham gia để buôn bán cà phê trồn. Một cái sản phẩm nó đắt tiền, từ 1 tới 3 triệu hoặc là hơn một tí nữa là cho một ký cà phê trồn nhân đây. Nhiều nơi có thể người ta bán với cái khách mà giàu có thì họ bán đến 10 triệu một ký cà phê này, một ký cà phê trồn này, và mình có công thức giúp bạn. Cứ liên hệ với mình không giỏi về marketing nên là mình sẽ dạy cho các bạn làm cái việc này, dạy cho các bạn làm ra cái cà phê trồn với năng suất ở quy mô của nhà bạn là từ 5 tới 10 kg một ngày, cũng có thể hơn. Nếu bạn đầu tư nhiều hơn một xíu thì có thể là mỗi tháng bạn sản xuất ra khoảng 5 tạ, có thể là cỡ đó để mà bạn bán. Với một ký cà phê trồn tối thiểu bạn bán được 1 triệu thì 5 tạ thì bạn nhân với cái số lượng đó lên đi, khoảng 400-500 triệu cà phê một tháng là có thể đạt được. Bạn chỉ cần đầu tư cho marketing một xíu là mình tin là bạn có thể đạt được mỗi tháng thêm từ 3 tới 500 triệu từ cái nguồn cà phê trồn này. Nó sẽ giúp bạn vượt qua cái khó khăn của cái việc kinh doanh cà phê. Mỗi ly cà phê này mà nếu là cà phê sạch thì bạn chỉ bán được cỡ 20.000 thôi, một ký cà phê trồn thì bạn có thể bán được tối thiểu là 1 triệu, và tối đa thì với cái giá chung bây giờ có thể là 10 triệu một ký, bình quân là khoảng từ 2 tới 3 triệu một ký cà phê trồn nhân đây bạn nhé. Đây để mình đưa cho các bạn xem. Đây là cà phê trồn nhân đó. Còn mình thì uống cả ngày. Mình sẽ giúp cho các bạn là có thể sản xuất ra được cái cà phê trồn nhân này với số lượng là không hạn chế các bạn, chỉ có liên hệ với mình thôi là mình sẽ giúp cho các bạn. Cảm ơn các bạn. Xin nhắc lại là có thể nhắn tin trực tiếp cho mình qua Zalo 0921034747, hoặc là có thể điền vào form nha. Tốt nhất là điền vào form, bạn nào phù hợp thì chúng ta cùng phối hợp. Chào các bạn, chúc Giáng sinh vui vẻ, chúc một năm mới an lành và làm ăn phát đạt. Mong là có cơ hội hợp tác cùng các bạn. Xin chào. Sắp chiều rồi, chuẩn bị phải đi làm việc khác rồi. Chào anh em nha. Bây giờ mình làm cái clip này để nói cho anh em biết là cái cà phê trồn thì làm sao để có cái cà phê trồn cho nó ăn quanh năm. Mình vừa nhặt hết cái đống cà phê này rồi vừa nói chuyện với anh em một xíu, rồi tí nữa mình phải đi Buôn Ma Thuột rồi. Đây là cà phê nguyên liệu chính, cà phê nguyên liệu chính để cho trồn ăn, nhưng mà bây giờ phải nhặt ra nghe, để như này nó không ăn được hết đâu. Đây là chín tới hơn 95% rồi mà nó không ăn được hết đâu. Còn đây nè, cà phê trồn đây, cho anh em thấy cà phê trồn. Làm không được nhiều đâu, mỗi năm làm được ít thôi, đủ sống. Cà phê trồn này là được sản xuất từ cái cà phê mà mình thu hái đây nghe. Đây là mình thu hái ở vườn về. Đầu tiên là phải nhặt nó ra,
Như hồi nãy mình có clip là nói về nhặt cà phê á, nhặt hết các cái hạt mà chín quá ra, và các cái hạt chưa chín, rồi các cái hạt nó bị khô. Trên một cái cành cà phê thì lúc nào nó cũng có quả chín, rồi quả quả chưa chín hẳn, rồi cũng có cái quả là nó bị chín trước hay là nó khô. Đó, mình nhặt hết ra. Một ký cà phê thì chín, một ký cà phê chín nhặt ra thì được còn có nửa ký thôi, thậm chí là không được nửa ký cái cà phê đủ cái tiêu chuẩn để cho chuồng ăn nữa. Mà không phải là mình nhặt xong rồi mình có thể là cho chuồng ăn ngay được đâu, mình còn phải rửa, còn phải khử trùng bề mặt của vỏ quả rồi mới cho nó ăn được. Mà sau khi khử trùng cái bề mặt vỏ quả xong thì nó cũng chưa chắc nó ăn đâu. Phải có cái bí quyết để dụ con chuồn nó ăn, chứ không phải tự nhiên nó ăn đâu. Nếu mà tự nhiên nó ăn thì mọi người có chuồn rồi mua cà phê về thì cho nó ăn thì giàu hết. Cứ mua cà phê chín 95% như đây đi, rồi về nhặt ra 1 ký là còn nửa ký là 40.000 đi. 1 ký cà phê này là mua 20, đặt mua là 20, về nhặt ra còn được nửa ký đủ tiêu chuẩn cho nó ăn, thì thành ra cái 1 ký nguyên liệu cà phê quả ta trồn nó ăn là chỉ có 40.000 thôi. Mà tại sao sản xuất ra cà phê trồn thì bán tới mấy triệu 1 ký ha. Chuyện này là ha, nếu ai mà cũng làm được thì giàu hết. Nhiều người sản xuất cà phê trồn kêu là cà phê trồn đầu ra nó khó, thật ra là không phải đầu ra nó khó, mà do các bạn không có cái kênh bán hàng. Cà phê trồn á nó là đặc sản, mà các bạn bán ở cái kênh thương mại truyền thống á, thì thực ra nó không có được đâu, không ai mua đâu. Đó. Làm sao người ta có đủ tiền ở kênh thương mại truyền thống mà mua cà phê trồn để uống như cái là cà phê rang xay hàng ngày được. Nên là phải có cách để bán nữa. Sản xuất đã khó rồi mà bán càng phải khó hơn nữa. Ngày xưa mình đi làm nhà nước là mình biết các bác ở Hà Nội rất là thích uống cái cà phê mà nó mang cái tính là đặc sản, nó đắt tiền. Cái cà phê mà đặc sản mà đắt tiền thì chỉ có cà phê trồn thôi, chứ có cà phê gì vậy. Quả này nó to, nó chín mọng, hạt to, thì mới sản xuất cái cà phê trồn ngon được. Còn mà cái quả lẹt đẹp rồi xong rồi đem về rồi sát dập rồi phơi trên nền đất thì nó là cà phê nhân xô bình thường thôi. Cà phê nhân xô bình thường thì nó rẻ. Cà phê mà chưa chín tới thì làm sao cái hàm lượng caffeine trong cà phê nó đạt được, chủ yếu là bã. Phải nhặt nhiều quá cũng mệt, mà giờ có cái nghề nào mà nó sướng đâu. Mình bán gà mình cũng mệt, làm cà phê trồn cũng mệt, nhưng mà làm cà phê trồn này là có tiền tiêu này, mua được nhiều cái thứ đó. 1 ký cà phê trồn các bạn tham khảo trên mạng thì biết là giá trị nó là bao nhiêu. Nhiều bạn thì hỏi em có cái em có trồn, nhà em nuôi trồn mà toàn là bán thịt thôi, chứ không biết làm sao để sản xuất cà phê trồn hết. Thì đúng rồi, nuôi trồn thì bán thịt thôi, chứ làm sao biết sản xuất cà phê trồn được. Nếu mà biết thì bạn giàu rồi, giàu sụ luôn rồi. Vừa bán được thịt trồn mà vừa bán được cà phê trồn thì còn gì nữa. Nhưng mà nếu mà muốn mà biết thì cũng không khó. Có thể là liên hệ mình hướng dẫn cho. Cà phê thì bạn có thể mua ở trên thị trường được, cà phê quả này đặt mua là được.
nhưng mà bắt con chuồn nó ăn á thì không có cái chuyện mà đưa cái quả chín rồi bảo nó ăn là nó ăn đâu. Con chuồn nó khôn lắm, ăn xong rồi nó đi ị, nó đau đít nó sao nó thích được. Đó. Ăn một lần thôi ha, bị dụ ăn một lần thôi chứ làm sao mà ăn miết được, mà bị dụ ăn một lần thì lấy đâu ra mà cà phê chuồn mà bạn có mà bạn bán làm cà phê chuồn thương phẩm được. Đó. Một con chuồn thì một lần thì ỉa ra được một đống hai đống thôi chứ làm gì có mà ỉa nhiều được, mà ngày nào nó cũng ăn cà phê, ngày nào bạn cũng bắt nó ăn cà phê thì nó chết chắc luôn. Trong cà phê làm gì có nhiều chất dinh dưỡng mà con chuồn nó ăn mà nó sống được, đúng không? Phải cho nó ăn vài ngày mới một một lần thôi. Đó. Trước đó cũng phải có cách chứ, trước đó mà bạn tọng mà cho nó ăn thức ăn rồi xong rồi cái bạn cho nó ăn thêm cái cà phê này vô nữa thì nó ị ra thì nó thúi lắm, làm sao mà nó thơm được như cái cà phê trồn này được, rất là thơm. Mình cũng có khi là do mình bị nghiện thì mình ngửi mình thích, bởi vì nó là tiền của mình mà nên mình thích. Cà phê này nó không hôi đó, nó không phải là cứt trồn đâu. Không phải cái cứt trồn mà nó ăn cháo rồi ăn ăn đồ ăn mình cho nó ăn để mà mình nuôi nó tăng trọng lên đó, nuôi cho nó sống đâu. Cà phê trồn là cho nó ăn giống như ăn trái cây vậy thôi. À, mình là kỹ sư. Ngày xưa mình đi học hóa thực phẩm của Đại học Bách khoa Hà Nội, cho nên là mình biết là cái quy trình là bảo quản nông sản ra sao, bảo quản nông sản sau thu hoạch ra sao, nên là mình biết cái cách để bảo quản cái cà phê quả tươi này để cho chuồn nó có cái nguyên liệu nó ăn quanh năm. Đó. Còn nếu không thì làm gì mà có cà phê mà cho chuồn ăn quanh năm, mà có cà phê chuồn mà bán quanh năm được, đúng không? Vụ cà phê mà chín rộ thì có một tháng chứ mấy, mà trong một tháng một con chuồn nó ăn thì được bao nhiêu đâu. Cứ cho là 2 ngày bạn bắt nó ăn một bữa để là nó ỉa tét đít nó luôn, thì một tháng thì bạn chỉ cho con chuồn nó ăn được cà phê nửa tháng là hết vụ. Hết vụ rồi thì lấy cà phê chuồn đâu mà bán quanh năm được. Nó thì phần phải bảo quản được cái cà phê này để cho nó ăn quanh năm. Mình thì thường là 3 ngày mới cho ăn một lần cà phê, cho ăn nhiều nó ỉa tét đít rồi nó chết luôn á. Lấy đâu ra mà có chuồn mà cho nó ăn cà phê nữa, mà chuồn chết rồi bán thịt cũng không được. Không ai mua xác chuồn đâu, người ta mua thì người ta cũng chỉ mua cái chuồn sống thôi. Mà chuồn nuôi là phải có giấy phép nha các bạn, chuồn nuôi là phải có giấy phép của chi cục kiểm lâm nơi các bạn mà nuôi chuồn á, cấp giấy phép cho, rồi phải được cán bộ kiểm lâm địa phương á, người ta họ quản lý, chứ không phải bạn thích là bạn nuôi đâu. Nuôi một con hai con chơi được chứ mà nuôi nhiều là không có hợp pháp đâu, là phải có giấy phép. Mình thì mình biết cách để sản xuất cái cà phê chuồn cho nó có cái cà phê chuồn quanh năm rồi. Ngày xưa thì cũng không biết đâu, ngày xưa thì cũng phải lần mò cùng các cái ông anh tìm ra cách, ở trong trại chuồn mãi hôi thối, đâu phải là con chuồn nó nó ị ra mà nó ị ra cà phê miết đâu cho thơm, còn bình thường nó ăn đồ ăn khác nó ị ra cũng hôi lắm, nó đái cũng hôi lắm như mèo vậy, chứ không thơm tho gì đâu. Mình cũng phải dọn rửa, bị chuồn cắn, làm gì có nghề nào mà nó sạch sẽ mà nó có tiền được. Đó. Làm gì có cái bí kíp nào mà có tiền mà nhanh giống như trên mạng vậy được, nhưng mà làm cà phê chuồn này thì nó được cái là lợi nhuận cao.
mình nhặt đây để hướng dẫn cho các bạn là nhặt cà phê thôi, nhặt cái cà phê quả đủ tiêu chuẩn cho trồn ăn thôi, chứ còn trại trồn thì phải có người thường trực ở đó. Xong rồi mình đưa cái cà phê này qua cái quá trình rửa rồi khử trùng rồi, xong rồi mình mới chuyển tới cái chỗ nuôi. Chứ còn mình đang làm đây là ở cái sau vườn chỗ cái quán gà nhà mình thôi. Sau lưng các bạn là gà Hờ Mông, mình nuôi một ít cho nó vui để nó ăn lá é thừa. Còn tại nuôi là cũng phải ở chỗ khác luôn, không có nuôi ở đây được. Ở đây là cái trung tâm thị trấn, nó không có đất, với lại nó nuôi ở trong khu dân cư nó ồn ào đó, nó không chịu được đâu. Chuồng là nó là hoang dã mà, nuôi trong khu dân cư ồn ào nó đâu có thuận tiện cho nó phát triển mà nó sống được đâu. Phải cách ly nó ra cái môi trường nữa, chứ không là nó nhiễm bệnh từ chó mèo rồi rồi mấy cái con vật nuôi khác qua bị cảm cúm, bị tiêu chảy rồi nó đau. Chuồng có đặc biệt là nó hay đau bụng, đau bụng là chết. Đó, chữa không được là chết, một cái chuồng mấy triệu. Cà phê chuồng thì bán ở đâu thì mình cứ tại cái kênh quảng cáo thôi, mình bán cho các bác ở ngoài Bắc á. Khi mình bán thì mình có hướng dẫn cho các bác tự rang luôn, rồi tự xay luôn. Mình có cung cấp cái thiết bị để xay luôn, làm kiểu thủ công thôi, tặng cho các bác mua nhiều thì tặng. Mấy cái đồ làm thủ công thì nó cũng dễ mà, đâu có cần mà nó nhiêu khê gì đâu, thậm chí bạn rang bằng cái chảo bình thường cũng được. Có video clip hướng dẫn là rang tới cái nhiệt độ nào á thì dừng, thời gian rang là bao nhiêu phút, bao nhiêu lâu thì cà phê rang nó đạt. Bóp cái hạt cà phê, nó cảm quan nó ra sao thì cà phê nó đạt. Đó. Rồi không có máy xay thì giả thôi cũng được. Ngày xưa rồi làm gì có máy xay, người ta vẫn có cà phê uống đó thôi. Đó. Hướng dẫn cho các bác là giả ra làm sao thì nó đạt. Các bác thì đi làm công sở hàng ngày rồi mệt rồi, thứ bảy chủ nhật thì ở nhà hoặc là ở cái trang trại hoặc là cái nhà nghỉ dưỡng thì làm chân tay xíu cũng được, uống cà phê sạch, cà phê đặc sản, mời bạn đến uống. Bao gói mình làm cả hộp gỗ, phin thì mình tặng. Cà phê thì cà phê cất này mình hướng dẫn về cho tự bóc vỏ trấu, tự làm hết, chứ mình không có bán cái cà phê mà rang sẵn đâu. Cà phê rang sẵn thì có các anh chị làm cà phê hữu cơ họ bán. Ở Buôn Trắp mình đây thì có anh chị ở Bình Hòa làm cà phê hữu cơ uống cũng ngon lắm, mình cũng hay uống. Mình hết cà phê thì mình cũng uống cà phê bậy luôn, mình cũng không kén gì. Uống cà phê mua ở ở cửa hàng tạp hóa cũng được, hoặc là ra ngoài tiệm mua ly cà phê cũng được. Gọi là bậy thì cũng đúng, nhưng mà nó là cà phê trộn. Mấy cái công ty cà phê thì họ nhập cà phê xô về, xong rồi họ qua mấy cái tách đá rồi bắn màu. Đó, được cà phê đạt thì người ta đưa ra cái sàn phân loại, xong rồi cái họ xay sát rồi rang thôi. Thì nó không có ngon bằng cà phê hữu cơ đâu. Anh em mà muốn mua cà phê hữu cơ thì liên hệ cái chỗ nhà anh chị anh Khương á, ở Bình Hòa đó mua cũng được, có trăm mấy chục ngàn ký thôi mà uống ngon, uống xong là bao rung tay luôn, bao phê liền. Còn anh chị nào mà muốn nghiên cứu sâu về cái cà phê chuồng thì mình có hướng dẫn chứ. Có cách để cho anh chị có cái con chuồng đem về nuôi, làm cái trang trại chuồng có giấy phép đàng hoàng. Đó.
thì chuồng ban đầu mua là phải có chuồng có nguồn gốc. Đó. Ở cái trang trại được cấp giấy phép rồi về anh chị tách đàn để anh chị nuôi. Nuôi thì mình có hướng dẫn cho là mua cà phê quả tươi này ở đâu. Đó, đặt mua ở vườn nào, quả to bao nhiêu thì được, rồi cho con chuồn nó ăn thì làm sao để dụ cho nó ăn được. Đó, khó nhất là dụ cho con chuồn ăn được để nó ị ra cứt đó. Mấy ngày thì cho nó ăn một lần. Không phải mình biết hết đâu, mình có mấy ông anh làm cùng á, ở các cái trại nuôi. Ngày xưa mình cùng chiến đấu với mấy anh đó, mấy anh có nhiều kinh nghiệm hơn nữa. Đó. Truyền tải cái nội dung lại, cái tâm thức, chứ ban đầu ai tự nhiên biết hết được, không sao biết được. Chắc chắn là không biết đâu. Đấy. Giúp cho mọi người là có thể sản xuất được cái cà phê chuồn. Ở ngoài Bắc thì mà bán được 3 triệu một ký cà phê chuồn nhân đây lận nè, 3 triệu một ký cà phê chuồn nhân. Mà giá sản xuất thì anh chị biết rồi, một cái cà phê quả này là 20.000, nhặt ra thì còn nửa ký, rửa rồi cho chuồn nó ăn, rửa rồi xong rồi sát khuẩn rồi cho chuồn nó ăn, rồi nhặt cứt nó phơi. Nhặt cứt phơi xong thì mình lại phơi cái cứt đó cho nó khô đi, xong rồi cái ủ, cứ bỏ vô cái bao mà ni lông trong suốt á, cái bao mà giống như cái bao phân vậy đó, bao đó mình gọi là cái bao đựng cá, bao oxy đựng cá, bỏ vô rồi buộc miệng lại. Tùy bạn, có bạn thì ủ 3 tháng nhưng mà 3 tháng nó vẫn chưa được đâu, mình thì nghĩ là phải 6 tháng, mình đã làm 6 tháng. Sau đó thì lấy ra rồi đem bao gói rồi bán thôi. Ai có người quen thì bán người quen, ai có quán cà phê thì để một cái hũ cứt chuồn rồi đó, khách vô người ta mua thôi mà, người ta làm quà tặng nửa ký rồi 1 ký rồi 2 ký rồi 10 ký tùy người, thiếu gì người có nhu cầu để làm quà tặng hoặc là uống. Giờ người giàu đầy mà, nên đừng có mang cái tâm lý là sản xuất ra là không bán được, hoặc là người nghèo họ không có tiền mua. Cà phê chuồn mà kêu là giờ bán cho người không có tiền mua thì đúng rồi, không có tiền mua thì sao mà mua của bạn được. Họ mua cà phê chuồn ở ngoài họ sử dụng ra, bởi vì họ có thu nhập cao thì họ còn biếu tặng nữa. Quà tặng thì nó phải đắt tiền nó mới ý nghĩa chứ. Mình còn nhiều cái trò hay với cà phê chuồn lắm, nhưng mà giờ cố nhặt đây cho nó nhanh rồi còn còn đi Buôn Ma Thuột có việc, chuẩn bị khai trương một cái quán nó gồm nhiều cái thứ đó. Mình cho khai trương cái quán gà nhượng quyền ở Cà Rông Nô, làm quán gà cũng kiếm ăn được, nhưng mà nó cũng mệt như làm cà phê chuồn nè, không có cái nghề nào nó khỏe được giống như cái nghề chay rồi coi rồi crypto rồi tiền ảo rồi chứng khoán rồi đâu. Cái này làm chân tay mà, ăn cắt thôi, làm được đồng nào thì xào đồng đó, không xào thì đem bỏ cất, gửi mỗi ngày mỗi ít rồi để tiền đó rồi rồi đầu tư hoặc là cho con ăn học rồi gì đó thì tùy theo cái cái động cơ của mỗi người thôi. Ơi mệt quá. Thôi bây giờ mình chốt cái video đã rồi hồi mai mốt mình chia sẻ với mấy anh chị. Giờ do tắm nữa, đây đã gài cứ kêu hoài. Xin chào các anh chị, các anh chị là nhà kinh doanh, các anh chị là doanh nhân.
Tôi tên là Hoàng, nhà ở Đắk Lắk. Hơn 10 năm nay thì chúng tôi sản xuất chủ yếu là gia công cái sản phẩm cà phê trồn này, cà phê trồn nhân. Ở Đắk Lắk thì chỉ làm cái loại cà phê trồn nhân Robusta là chính thôi, cho các cái doanh nghiệp, các cái công ty chuyên về cái cà phê, trong đó họ có cái sản phẩm đặc sản của họ là cà phê trồn. Năm nay thì sau cái festival cà phê thì tôi thấy rằng cái sản phẩm cà phê trồn đang được bán ở trên thị trường với cái giá nó khá là cao, khoảng từ 15 cho tới 30 triệu một ký cà phê trồn rang xay, tùy theo loại. Thông thường thì có phối trộn giữa cái cà phê Robusta với lại là Arabica. Arabica thì chủ yếu là ở Lâm Đồng. Thì, với những người mà sản xuất gia công như chúng tôi thì cái cái lợi nhuận mà thu về thì nó thấp thôi, và nó cũng bị giới hạn về cái khả năng tiêu thụ. Thường thì các cái doanh nghiệp mà đặt gia công á, người ta có cái yêu cầu là chúng tôi không được sản xuất nhiều hơn với cái số lượng họ đặt, cũng không được bán ra ở bên ngoài cho các cái nhà mua hàng khác, bởi vì nó sẽ dẫn đến là làm loãng cái thị trường. Và nếu mà bán ra nhiều thì thị trường nó bị loãng, thì dẫn đến cái sản phẩm của họ bán không được cái giá cao. Là một cái người sản xuất nhưng cũng là một người tiêu thụ sản phẩm, tôi thì ngày nào cũng uống cà phê. Thì tôi thấy rằng là rất là nhiều cái nhà doanh nghiệp, các nhà kinh doanh và các cái anh chị có nhu cầu mua cái sản phẩm cà phê trồn này để làm quà tặng, và có thể là làm cái sản phẩm riêng của mình ở thành phố lớn, ví dụ như Sài Gòn, Hà Nội, Đà Nẵng. Ở những thành phố nhỏ thì khả năng tiêu thụ cái này nó hơi khó, bởi vì nó là sản phẩm đắt tiền. Một con trồn á, mà để có thể sản xuất ra được cái cà phê trồn này thì 3 ngày thì mới được ăn cà phê một lần. Cà phê thì phải lựa cái quả thật là chín, chín đến là 99 100% cơ, và cho ăn vào buổi tối. Các anh chị mà khi đến các cái trang trại mà thấy cà phê trồn nó ở trong các cái rổ để cho trồn ăn vào ban ngày ấy, thật ra không phải đâu. Trồn là cái loại động vật ăn đêm, nên là ban ngày mà bảo cho cà phê trồn cho trồn nó ăn cà phê để tạo ra cà phê trồn thì nó không phải. Cái thứ hai nữa là cà phê trồn là nó có cái kích thước nó khác nhau tùy cái con trồn lớn thì nó tạo ra cái viên cà phê to như thế này, trồn nhỏ thì nó chỉ tạo ra viên cà phê nhỏ nhỏ này thôi, tùy theo cái kích thước, cái đường ruột của nó. Đó là khi mà các anh chị mua cà phê mà thấy cà phê trồn mà nó đều hẳn thì thật ra nó không phải là cà phê trồn đâu, nó có thể là cà phê trồn phách đấy, người ta đun ra. Cà phê trồn nó phải có cái kích thước nó khác nhau, đôi khi nó lại lẫn cả vỏ cà phê nó chưa tiêu hóa được vào đây. Thường thì vỏ cà phê nó rất là khó tiêu hóa, bởi vì nó là cellulose, không thể tiêu hóa được. Đó. Nếu các anh chị ở thành phố Hồ Chí Minh hay là ở Hà Nội có thể mở một cái điểm bán cà phê trồn này, về cá nhân tôi nghĩ bán cỡ một ly cỡ 70-80 ngàn thôi, không 100.000 thôi thì sẽ có người mua. Ở những khu chung cư hoặc những khu đô thị cao cấp thì sẽ có người mua, bởi vì cái cà phê trồn thì nó rất đặc biệt, không phải ai cũng có khả năng là có điều kiện để tiếp cận là cái cà phê trồn này và sử dụng đó. Nó rất là đặc biệt, nó không có hôi đâu nghe, nó mặc dù là nó là phân trồn nhưng mà không có hôi, có ngửi được, lâu lâu nó có lẫn vài cái cọng lông trồn ở đây như thế này nè, có lẫn vài cọng ở xa các anh chị không thấy, nhưng ở trong gần gần thì sẽ thấy. Giá loại cà phê này tôi đang chào bán lẻ là 2 triệu đồng một ký, bao gồm là cả cái phí ship đến tận nơi cho các anh chị.
Xin nhắc lại là 2 triệu đồng một ký để các anh chị làm quà tặng dùng thử. Các anh chị nào có nhu cầu đóng hộp gỗ làm quà tặng thì tôi cũng có nhận đóng hộp gỗ. Hiện thời thì tôi đang có cái xưởng chế tạo các cái hộp gỗ bằng cái công nghệ cắt gỗ CNC thôi, có các cái máy cắt để tạo ra các hộp gỗ làm cái quà tặng cho các anh chị có nhu cầu đặt hàng. Thì clip này rất mong là các anh chị xem được, và khi xem được thì nếu có nhu cầu thì xin hãy gọi lại cho tôi, số điện thoại là 0921 03 4747. Xin nhắc lại là số điện thoại là 0921 03 4747. Tôi là Hoàng ở Đắk Lắk. Thật ra thì trước đây tôi làm nhà nước, tôi làm ở cái Sở Công Thương Đắk Lắk, cũng phục vụ đến 7 kỳ 6 kỳ festival cà phê. Thì thứ bảy thì tôi nghỉ dịch để đưa các cái cơ sở, các cái doanh nghiệp cũng hỗ trợ họ tham gia nhiều cái công tác, trong đó có cả xúc tiến thương mại. Nhưng mà riêng cái sản phẩm cà phê trồn này thì nó bị hạn chế, bởi vì gần như nó là cái bí mật nghề nghiệp của các cái doanh nghiệp cà phê. Không ai muốn cái sản phẩm giá cao của mình đang bán ở thị trường là 15 16 triệu, thậm chí là 30 triệu một ký cà phê, mà bây giờ bị bán phá giá với giá là 2 triệu một ký. Nhưng với cá nhân tôi thì hiện thời thì tôi không còn ký hợp đồng và nhận gia công với các cái đơn vị nữa. Từ nay sẽ trực tiếp làm cái kênh online để bán cho mọi người. Đây là cái buổi đầu tiên tôi làm online, buổi đầu tiên quay video. Cái video này được quay ở cái quán ăn của gia đình thôi, không phải là quán cà phê, cũng không phải là trong trại chuồng. Tôi thì kinh doanh mấy mảng, một là kinh doanh quán gà, nhà có mấy quán, và cũng có làm cái chuyển giao công nghệ làm quán gà. Hai là kinh doanh sản phẩm cà phê chuồng này đây. Trước đây thì nuôi nuôi chuồng để gia công cà phê chuồng cho các cái công ty ở Đắk Lắk và một số công ty ở thành phố Hồ Chí Minh người ta đặt. Nhưng hiện nay thì đã hết hạn cái hợp đồng rồi, và tôi quyết định là không có ký lại hợp đồng để gia công nữa, sẽ đưa cái sản phẩm này ra thị trường đến các anh chị có nhu cầu sử dụng với cái mức giá chỉ bằng 1/10, 1/15 cái giá anh chị đang phải mua trên thị trường thôi. Đây là cái phê chuồng Robusta. Để mà phân biệt được thì xin nhắc lại là nó là nhiều cái kích thước nó khác nhau lắm, có cục nhỏ, cục to, lại có cả cục bè bè, nó là cái bãi khi nó đi ra nhão nhão, không phải cục nào nó cũng phóng lại. Xin giới thiệu với các anh chị biết như thế. Các anh chị nào có nhu cầu đặt hàng thì xin gọi điện tới 0921 03 4747 hoặc là nhắn tin Zalo. Nếu mà lúc đó tôi bận đi vào trại chuồng thì không nghe được thì các anh chị nhắn Zalo hoặc là nhắn SMS, tôi sẽ liên hệ lại. Trân trọng cảm ơn các anh chị đã xem cái video clip này. Xin cảm ơn.